Tại sao Ký Anh trở thành thợ dệt và thợ nhuộm? Vì muốn trả thù cho cha cô. Trong Thục Cẩm Nhân Gia. Trong bộ phim truyền hình Thục Cẩm Nhân Gia, cha của Ký Anh là Di Quy Nang bị buộc tội giết người, và gia đình Di rơi vào tình trạng suy tàn. Tuy nhiên, Ký Anh đã dựa vào sự chăm chỉ và trí tuệ của chính mình để cuối cùng phản công và trở thành thợ dệt và thợ nhuộm của nhà Đường. Ký Anh đã thể hiện niềm đam mê và tài năng với việc nhuộm lụa từ khi còn nhỏ. Đối mặt với những thay đổi to lớn trong gia đình, cô không hề bị đánh bại mà dũng cảm đảm nhận nhiệm vụ quan trọng là chấn hưng lại xưởng nhuộm gia đình Di. Với sự giúp đỡ của Giang Diên Lan, cô đã tìm ra công thức thực sự của Suan Red, đặt nền móng cho sự hồi sinh của sở kịch. Ký Anh không chỉ có kỹ năng nhuộm xuất sắc mà còn trở nên nổi tiếng ở Thục nhờ kỹ thuật nhuộm độc đáo của mình. Cô tham gia vào cuộc tranh giành giữa phụ nữ và trẻ em gái, khai thác vải gấm vụn, thao túng lòng người và làm ăn phát đạt. Sự nhạy bén trong kinh doanh của cô được thể hiện đầy đủ, và những tài năng kinh doanh không thể che giấu của cô như làm túi và bán hộp mù đã khiến cô nổi bật trong cuộc cạnh tranh kinh doanh. Ngoài ra, Ký Anh còn bất khuất trước kẻ thù nước ngoài và kiên quyết áp dụng công thức nhuộm bí mật. Vua Bai của Nanjaho thèm muốn công thức bí mật để nhuộm, vì vậy Ký Anh đã ra tay để bảo vệ những người thợ thủ công. Cô hợp lực với Giang Diên Lan để chống lại mối đe dọa của Nanjaho và bảo vệ thành công kỹ năng dệt thổ cẩm của nhà Thục cũng như lợi ích của Ký Anh là người cứng rắn, độc lập, thông minh và có trách nhiệm. Cô tiếp tục trưởng thành trong nghịch cảnh, từ một cô gái nhà nghèo trở thành người phụ nữ mạnh mẽ huyền thoại ở Thục Cẩm Nhân Gia. Câu chuyện của cô không chỉ là câu chuyện tình yêu huyền thoại mà còn là chủ đề tích cực về lòng dũng cảm, sự đấu tranh và sự kiên trì. Dưới sự lãnh đạo của bà, nghề thủ công cổ xưa Thục Cẩm Nhân Gia đã được tái sinh và đẩy ra nước ngoài, trở thành cầu nối giữa văn hóa phương Đông và phương Tây. Cuối cùng, bà được nhà Đường phong là sứ giả dệt nhuộm, viết nên một chương vẻ vang về nguồn cảm hứng của phụ nữ. Kỹ thuật nhuộm độc đáo của Ký Anh là gì? Ký Anh sinh ra tại Hunyuddin House ở Jeju vào thời nhà Đường. Cô đã bộc lộ niềm yêu thích sâu từ khi còn nhỏ. Kỹ thuật nhuộm độc đáo của cô là duy nhất ở Tứ Xuyên. Trước hết, cô có thể kiểm soát chính xác việc kết hợp và ứng dụng màu sắc để tạo ra tấm gấm Tứ Xuyên tươi sáng và độc đáo. Ví dụ, Suret Silk do cô phát triển có danh tiếng là tơ lụa đỏ Tứ Xuyên, màu sắc tươi sáng và kết cấu tuyệt vời đã thu hút nhiều người quyền lực và giàu có theo đuổi nó. Ký Anh không chỉ đổi mới dựa trên kỹ thuật nhuộm truyền thống mà còn rất giỏi trong việc lấy cảm hứng từ nhiều yếu tố khác nhau trong cuộc sống. Cô ấy có thể quan sát sự thay đổi màu sắc trong tự nhiên và kết hợp chúng vào quá trình nhuộm thổ cẩm thục, làm cho màu sắc của thổ cẩm thục trở nên sống động và tự nhiên hơn. Ngoài ra, cô còn tiếp tục thử nghiệm các loại thuốc nhuộm và phương pháp nhuộm mới. Ví dụ, cô ấy có thể sử dụng một số kỹ thuật đặc biệt trong quá trình nhuộm, chẳng hạn như nhuộm nhúng nhiều lần, nhuộm nhiều lớp, v.v. để làm cho vải Thục Cẩm Nhân Gia có vẻ phong phú hơn về phân lớp và ba chiều. Kỹ thuật nhuộm của cô không chỉ là sự thể hiện của công nghệ mà còn là sự sáng tạo nghệ thuật, mang đến cho Thục Cẩm Nhân Gia sự quyến rũ và giá trị độc đáo. Cách Ký Anh thể hiện sự nhạy bén trong kinh doanh. Ký Anh thể hiện sự nhạy bén phi thường trong kinh doanh. Trước hoàn cảnh khó khăn của gia đình, chị không nản lòng và tích cực tìm kiếm cơ hội kinh doanh. Một mặt, cô ấy giỏi về các chiến lược tiếp thị sáng tạo. Ví dụ, cô giới thiệu các phương pháp bán hàng mới như làm túi, bán hộp mù đã thu hút được nhiều khách hàng. Cô tự tin khoe, chỉ cần mua đủ số tiền chênh lệch sẽ luôn được thu hồi.
Chiến lược tiếp thị táo bạo này không chỉ làm tăng sự thú vị cho sản phẩm mà còn tăng doanh thu. Mặt khác, cô ấy biết cách sử dụng nhiều nguồn lực khác nhau. Cô tích cực tham gia các cuộc thi dệt thục cẩm nhân gia, chẳng hạn như Du Phan Phây, và thông qua các cuộc thi, cô đã nâng cao danh tiếng của bản thân và tiệm nhuộm của gia đình. Đồng thời, cô cũng giỏi hợp tác với người khác và thành lập câu lạc bộ Phây Hua để mở rộng phạm vi kinh doanh của mình. Bà nhận thức rõ tầm quan trọng của việc xây dựng thương hiệu và nỗ lực xây dựng thục cẩm nhân gia thành thương hiệu cao cấp, nâng cao giá trị gia tăng cho sản phẩm. Cô còn giỏi nắm bắt nhu cầu thị trường và đổi mới, cải tiến sản phẩm theo sở thích, nhu cầu hạn. Cô sẽ tái chế vải thổ cẩm phế thải để tạo ra những sản phẩm đặc sắc hơn, không chỉ tiết kiệm chi phí mà còn đáp ứng nhu cầu thị trường. Cách ký anh bảo vệ công thức bí mật của mình trước kẻ thù nước ngoài. Khi Nanjaho Baiwan Senfenjet thèm muốn công thức nhuộm bí mật và Jiru đang hỗn loạn, Ký Anh đã bước tới và dũng cảm nhận nhiệm vụ quan trọng là bảo vệ công thức bí mật. Trước hết, bà dựa vào niềm tin vững chắc và lòng dũng cảm của mình để không khuất phục trước kẻ thù ngoại bang. Đối mặt với áp lực dồn dập của Nam Chiếu, cô không lựa chọn trốn thoát mà kiên quyết đứng lên hàng đầu, liều mạng. Cô biết công thức nhuộm bí mật là di sản và niềm tự hào của gia đình mình, đồng thời cũng là một phần quan trọng trong văn hóa thổ cẩm của nhà Thục nên cô phải bảo vệ nó bằng mọi giá. Thứ hai, cô quen thuộc với nghệ thuật chiến tranh và có cách đối phó riêng với những kẻ bất lương. Trong cuộc chiến chống lại Nanjaho, cô có thể áp dụng chiến thuật vòng vo và khéo léo đối phó với kẻ thù để tránh xung đột trực tiếp. Đồng thời, cũng sẽ đoàn kết các bên để cùng nhau chống lại kẻ thù ngoại bang. Chẳng hạn, cô đã hợp tác với Giang Diên Lan, con trai của gia đình Kim Dinh, để hòa giải với Nanjaho. Giang Diên Lan có vũ khí trang bị cao và nhiều lần thể hiện tình cảm và sự bảo vệ đối với Ký Anh. Mỗi khi gặp nguy hiểm, cô ấy sẽ luôn bước tới không chút do dự. Sự hợp tác giữa hai người tăng thêm sức mạnh mạnh mẽ để bảo vệ công thức bí mật. Ngoài ra, cô còn chú trọng việc đoàn kết các thợ thủ công, để họ cảm nhận được trách nhiệm và sứ mệnh của mình nhuộm bí mật. Đặc điểm tính cách của Kỷ Diên Diên là gì? Nhân vật của Ký Anh là người cứng rắn, độc lập, thông minh và có trách nhiệm. Cô chứng kiến cái chết oan uổng của cha mình từ khi còn nhỏ, gia đình cô phải chịu những thay đổi lớn. Tuy nhiên, cô không khuất phục trước khó khăn mà dũng cảm gánh vác gánh nặng vực dậy công việc kinh doanh của gia đình. Đối mặt với những khó khăn mà gia đình giao, một thợ dệt thổ cẩm giàu có và những mối đe dọa từ Nanjaho, cô vẫn kiên cường, thể hiện sự kiên trì ngoan cường và niềm tin vững chắc của mình. Cô ấy thông minh và hóm hỉnh. Trong hoạt động kinh doanh, cô giỏi đổi mới chiến lược tiếp thị, đưa ra các phương pháp bán hàng mới như làm túi, bán hộp mù nên đã đưa công việc kinh doanh phát đạt. Và có thể sử dụng trí tuệ và chiến lược để xử lý khéo léo các khủng hoảng khác nhau trong cuộc chiến chống lại những kẻ bất lương. Đồng thời, cô ấy rất có trách nhiệm. Khi công thức nhuộm bí mật bị đe dọa, cô không ngần ngại bước tới và nhận trách nhiệm bảo vệ những người thợ thủ công. Cô không chỉ muốn bảo vệ tài sản thừa kế của gia đình mà còn bảo vệ kỹ năng dệt thổ cẩm của nhà Thục và lợi ích của những người thợ thủ công. Ngoài ra còn có một khía cạnh hơi khôn ngoan trong tính cách của cô ấy là dám yêu và ghét. Khi đối mặt với sự bất công và bắt nạt, cô sẽ xắn tay áo chiến đấu mà không hề sợ hãi. Những nét tính cách của cô khiến cô trở thành một nữ anh hùng độc đáo của kịch múa rối cổ, mang đến sự mới mẻ cho khán giả. Trong nghệ thuật cẩm nhân gia, Ký Anh nhạy bén trong kinh doanh xuất sắc, quyết tâm dũng cảm chống lại kẻ thù ngoại bang để bảo vệ công thức bí mật, cùng tính cách ngoan cường, độc lập,
thông minh và có trách nhiệm của mình, và đã thành công chuyển đổi từ hoàn cảnh gia đình cô bị loại bỏ. Đường Phong phản công với tư cách là thợ dệt và thợ nhuộm. Câu chuyện của cô không chỉ thể hiện sự đấu tranh và trưởng thành của người phụ nữ trong hoàn cảnh khó khăn mà còn truyền tải những giá trị về sự kiên trì, đổi mới, bản lĩnh và trách